gì đâu, đâu có bị thôi. Cái này cho nửa ký.
Con thuê đất ở đây nè, xong rồi con thuê luôn cái chỗ này. Chỗ này con thuê. Dạ. Thuê lâu mau rồi. Con mới thuê đây à. À. Lâu nay mà sao giờ con mới thấy ông trở về vậy? Đi kiếm chỗ ông ở. Ông nhớ nhà quá mà ông bây giờ ông về ông thăm thử nhà cửa anh treo mà. Giờ con cái này con mới thuê hả? Dạ, con mới thuê. Ở đây rồi cái nhà này. Dạ, bố mẹ con thuê hết để làm vườn. Còn con bữa nay con mới qua đây con nấu ăn. Ông vô ngồi ghế nè. Bây giờ ai đứng ra đây cho con thuê cái đất này? Dạ ông Danh cho con thuê á. Chứ ông đi đâu mà ông không ở đây nữa. Ông đi kiếm chỗ khác ông ở chứ cái này nó dành người với ông. Bị nó lừa ông, nó đọt cái chỗ này, ông đâu có biết. Ủa vậy hả? Vậy mà ổng cho bố mẹ con thuê. Công ty ổng đi đâu á? Thì nó về đây, ông tưởng đâu nó về đây nó ở với ông. Cái nó làm giấy làm tờ gì cái nó về đây nó là nó gạt ông, nó ký giấy tạm trú tạm vắng cho nó. Ông nghĩ cuộc đời của ông vậy, cái ông nuôi đảng ông đi kiếm chỗ khác ông ở. Hay thôi ông ở đây với con đi, chứ lâu nay ông ở với ai? Ông đi ra ngoài kia ông đi xa lắm rồi, ông có cái chòm đất của người ta bỏ hoang đó, ông dọn rồi thành như cái rừng rồi đó, ông ở một mình ông thôi chứ ở với ai. Con chó hồi đợt trước ông nuôi á, chủ nó mới tới lấy rồi nha. Vậy là ông cũng đỡ lo, ông về đây cốt yếu là ông về đây ông đón nó. Chứ lúc ông đi đó ông tính đêm nó theo, nhưng mà ông đi không biết là ông đi về đâu, không có chỗ nương tựa, cho nên là ông chưa có chỗ ở chính xác, cho nên ông không có đem nó đi. Mà ông đi thời gian rồi ông cứ sợ nhà nó đói, sợ nó cũng tội ông, tính ông về ông đón nó, rồi bây giờ chủ lấy rồi thì đêm về rồi ông cũng mừng lắm. Nhóm lửa nấu ăn nè, hay ông ở đây ông ăn với con rồi tối ông cứ vô giường ông ngủ đi. Ông cũng không đói đâu con, ông cũng về đây cái ông thấy ông nản quá ông cũng no rồi, ông đói. Nhưng mà ông ngủ chỗ nào cũng được, ông ngủ đây cũng được. Vô nhà đi, cha mẹ con đã thuê rồi, vô phiền phức. Rồi ấy cửa đồ có khóa không, có trống không, ông vô ông thắp cho hòa cây nang thôi, rồi có khi là ông sẽ đi luôn trong đêm nay luôn, ông không ở đâu. Trời ơi, tối này còn xe nữa đâu mà ông biết ông đi đâu. Ông hay ông ở đây đi. Đâu, ông không có ở đâu. Thì, con nói thì cũng đúng, nhưng mà thôi không ấy thì ông ngủ tạm ở đây, cho ông ngủ tạm đây một đêm. Rồi sáng có thể là ông cũng đi thôi, chứ ông không ở đây đâu. Từ hồi ông đi ở đây cũng buồn lắm. Không có ai đi ra đi vô hết. Thì không có người làm ở đây, đóng cửa rồi hết bịt bùng, rồi có ai tới lui đâu. Rồi bây giờ con thuê con ở đây con nấu nướng thì cũng có người rồi. Con ở đây con làm đất làm đai đây, thì bây giờ con ông nhờ con một việc nha. Ông cứ nhờ đi, con giúp được là con giúp ông hết á. Ông nhờ một việc là không có cái gì nó quan nặng nề hết á. Rồi ông cứ chiều chiều là con vô chỗ thờ bà đó, con đốt giùm cho ông cây nhang cho nó ấm với bà, vậy thôi là ông mừng thôi. Tưởng gì chứ, việc đó ông cứ yên tâm. Bố mẹ con cũng hay thắp nhang cho bà lắm. Vậy là ông cũng mừng, ông cũng cảm ơn bố mẹ con với con. Để nói nhà cứ chiều tối con đốt giùm cho ông cây nhang là ông vui trong lòng thôi. Bây giờ ông nghỉ ngơi xíu đây rồi con nấu ăn xong rồi con mới ăn, ông ăn. Con cứ lo phần con đi, ông không có đói đâu mà con lo. Ông về đây ông thấy cái cảnh này ông no, có ăn ông cũng ăn không nổi đâu. Về đây ông thấy cái cảnh này ông tủi thân ông lắm.
Em con ruộng còn nguyên đây là con cũng đỡ khỏi sắm gì hết. Dạ. Cái này con cũng giữ nguyên hiện trường nè, con không thay đổi gì luôn. Con cứ giữ đó con xài. Ông ở trong đó rồi ông có ở gần nhà của ai không? Hay ông ở một mình? Ông chỉ ở một mình ông thôi, không có nhà nào gần gũi ông hết á. Ông chỉ một mình ông trên mé rừng hết thôi. Vậy á thì con bảo bố mẹ con trả lại nhà cho ông để ông ở lại đây cho nó vui. Chứ tự nhiên vô trong đó ở một mình rồi lỡ tối bệnh tật rồi sao? Bây giờ bố mẹ con đã bỏ ra số tiền thuê mướn đây rồi, bây giờ ông về đây ông ở rồi bố mẹ con làm sao lấy tiền lại mà. Cứ làm cho nó hết hạn đi rồi tính sau. Con nói với bố mẹ con á, ở mướn đây không biết mấy năm, ở lúc nào mà bố mẹ con hết hạn rồi á, là báo trước cho ông, báo giùm cho ông tháng để ông giải quyết. Dạ, để con nói bố mẹ con. Con cứ ở đây, nhưng mà quan trọng nhất là ông với mơ ước nhất là con cứ chiều chiều đốt giùm cho ông cây nhang cho bà là ông mừng thôi. Ở đâu nhiều người, chắc ai tới đây ở. Ví dụ tôi lúa tùm lum. Ai tới đây tính dọn bán, mua bán, ăn uống gì vậy? Cổ sùm. Hôm nay hết. Hôm qua nghe nó bằng đất mình mà. Vậy mà mới băm nè. Ai làm đó? Không có ai hỏi thăm thử. Của mình còn nguyên này. Đất này ai làm ta? Nước non gì? Cây không ai chăm nó đây khô héo hết. Chứ dám gì đâu. Nhà này đâu có không, nó không. Này hư hết. Nước non đâu có người ở đâu.
Cái này chắc ai mới trồng mấy thằng bí mới trồng này. Còn cái kia trồng mà sao không tưới tắm gì hết, khô queo hết, đâu có trái. Ai dọn dẹp gì hết á. Như cái nhà quen vậy thôi. Nhà mà không có người ở đây. Hư hết. Dây này nước mục nó lên đây mà nắng quá không có nước đây, nó có dễ gì nó ra trái. Khô hết. Cửa đóng trồng giờ cứng ngắt. Cứng ngắt ở trong, đóng châu ở trong cứng ngắt. Cái cây kia mà không sửa soạn lại này chết. Ba dùm gửi nó bu đầy đó nó cũng chết, công sức của mình. Trồng cái hồng nó biết bao nhiêu năm. Ra trái rồi mình bỏ mình đi, cái bây giờ chùm gửi nó bu rồi đó. Rồi nó không. Thấy cái cảnh gì mà ớn này. Giờ lâu lắm rồi mà ớt được cỏ ớt không nước nữa thôi chứ làm gì. Hư hết. Chùm gửi nó bu đó là không chắc rồi nó chết hết. Gỡ hết cái chùm gửi xuống kìa.
quá. Cái này chắc ai mới trồng mấy thằng bí mới trồng này. Còn cái kia trồng mà thôi không tưới tắm gì hết, khô queo hết, đâu có trái. Như cái nhà quen vậy thôi. Nhà mà không có người ở đây. Y chè người ta ở nhà thấy thơm quá. Thuốc này hay lắm nè. Bao giờ bỏ. Không biết bao nhiêu gì đó rồi. Chim mất hết rồi. Mất hết. Còn gì vô xé cái lông à. Mấy 20 năm hơn rồi đó. Tiếc ghê. Rồi, lên xem.
quay ông ngồi ngang nó hỏi gì kia. đó biết không, cái chụp nó ra không Biết chủ em hùng của mà ở đây mà hồi giờ mà biết ông này là sĩ quan ở đây hùng á. để mà đường khỏi téo nhà được rồi. Hút tôi lén nó cũng hơn thành bỉ à anh, nó lấy vợ ông đó. Cái này đỏ Đồ ăn gì hay có gì đâu. Vậy về đâu? Con nước người ta tứ rồi nè. Có rồi. Tứ cho nó trong rồi. Nó có gượng được cái gì nó gượng ra.
Coi lần nữa. Có nước. Nước thì bữa có bữa không.
bay trắng non hết.